Hello anh em, hôm nay mình sẽ tiếp tục dạy bài Leet Code nữa. Đó là Valid Anagram. Ở đây mình có hai chữ S và T. Return true nếu như T là anagram của S và ngược lại return false. Vậy khi nói T là anagram của S, có nghĩa là T được tạo thành từ tất cả các chữ cái trong S. Mình lấy ví dụ S có các chữ cái là 3 chữ A, một chữ N, một chữ G, một chữ O và một chữ M. Vậy thì mình set ở trong T. T nó cũng có 3 chữ A, nó cũng có một chữ N, một chữ G, một chữ O, một chữ M. Vậy T được thành từ 7 chữ cái và 7 chữ cái này giống với tất cả các chữ cái trong S. Nên là mình sẽ nói T là anagram của S. Và mình cũng có thể nói ngược lại S là anagram của T. Và mình sẽ return true. Mình sẽ ví dụ 2, S là chữ rat, có 3 chữ cái là R, A, and T. Chữ T, ở trong chữ T có một chữ R, có một chữ A, nhưng mà không có chữ T nào hết. Nó thiếu một chữ T, nên là mình sẽ return false. Cái cách đầu tiên để mình giải bài này đó là mình dùng sorting. Mình thấy khi hai chữ cái là anagram của nhau, có nghĩa là chúng có cùng các chữ cái và cùng số lượng. Vậy thì khi mình sắp xếp lại các chữ cái này, thì S và T phải giống nhau. Mình lấy ví dụ anagram để sắp xếp lại một cái chuỗi thì làm thế nào? Ở đây với mỗi chữ cái nó sẽ được biểu diễn bằng một con số mà người ta gọi là mã ASCII. Ví dụ như mã ASCII của A là 97, mã ASCII của N là 110, của N là 109, 103 và 114. Vậy thì khi sắp xếp, khi sort cái chuỗi này thì giống như mình sắp xếp lại các con số ở trên đầu của chúng nó vậy. Mình sẽ được là A, G, M, N và R. Khi S và T thành từ bộ các chữ cái giống nhau thì khi sắp xếp lại chúng sẽ giống nhau. Và ngược lại khi S và T nó không phải anagram của nhau, có nghĩa là những cái bộ chữ cái của chúng khác nhau thì khi sắp xếp lại chúng sẽ khác nhau. Và ở trong Python nó có một cái built-in function để mình sort một chuỗi hoặc là sort một cái array, nên là mình sẽ không đi sâu vô các thuật toán sorting. Cái cách thứ hai là mình sẽ dùng hash map. Vậy thì hash map là gì? Hash map là một cấu trúc dữ liệu để lưu trữ dữ liệu dưới dạng key value pair. Key sẽ map với lại value. Mình lấy ví dụ. Ví dụ như trong chữ S này có 3 chữ A mà mình muốn lưu thông tin này cho cái hash map thì mình sẽ lấy cái key của nó sẽ là A và value của nó sẽ là số 3. Vậy thì khi mình muốn truy xuất trong cái hash map này A có bao nhiêu chữ cái thì mình chỉ cần pass cái chữ cái A này vô thì mình sẽ lấy được cái giá trị 3 này. Đó là cách mà chúng ta lưu trữ thông tin ở trong hash map. Vậy thì quay lại cái bài này. Chúng ta quay lại bài này khi hai chữ cái là anagram của nhau, có nghĩa là chúng có cùng chữ cái và những chữ cái này có cùng số lượng với nhau. Ví dụ như S và T nữa cùng 3 chữ A, một chữ N, một chữ G, một chữ R và một chữ M. Vậy thì mình sẽ biểu diễn nó dưới dạng hash map. Mình sẽ có hai cái bảng hash map, một cái là dành cho S và một cái là dành cho T. Mình sẽ map chữ cái char ở trong S với lại cái số lượng của nó, mình sẽ gọi là count. Ví dụ như trong S mình có chữ A, mình sẽ map với lại số lượng của nó là số 3. Chữ N là số 1, chữ G là số 1, chữ R cũng là số 1, chữ M có một chữ M. Và chữ T này mình cũng làm y chang. Mình sẽ lặp qua từng cái chữ cái. Ví dụ như chữ N mình có một chữ cái, chữ A mình có 3 chữ cái, chữ G mình có một chữ cái, chữ R mình có một chữ cái, chữ M mình có một chữ cái. Thì lát nữa mình code mình sẽ đi vô chi tiết làm cách nào để chúng ta có thể build cái hash map cụ thể hơn. Nhưng cái ý tưởng của mình là với mỗi chuỗi S hoặc là T mình sẽ dùng một cái hash map để mình lưu trữ những cái chữ cái ở trong cái chuỗi đó và cái số lượng của từng chữ cái. Ở trong Python chúng ta có thể so sánh hai cái hash map với nhau. Như ở đây hash map của T và S thì chúng giống nhau thì trong Python nó sẽ trả về true. Còn mình lấy ở ví dụ 2 thì chữ S mình có một cái hash map là chữ R sẽ có một chữ
A, 1, T, 1, chữ T, cái hash map cho chữ T là C mình có một chữ cái, A mình có một chữ cái, R mình có một chữ cái. Thì tại vì ở đây hai cái thằng này nó khác nhau, nên là trong Python nó sẽ trả về false. Ngoài ra trong Python thì cái thằng hash map này sẽ được gọi là dictionary, hay viết tắt là dict. Với cái cách thứ ba thì mình cũng sử dụng chung ý tưởng như vậy, nhưng mà thay vì mình dùng hash map thì mình sẽ dùng một cái gọi là array. Và ý tưởng thì mình cũng lưu trữ những cái chữ số này và số lượng của chúng. Nhưng mà mình sẽ lưu trữ, thay vì trên hash map thì mình sẽ dùng array. Ở đây mình có một cái array có độ dài là 26, có nghĩa là nó sẽ có index từ 0 cho đến 25. Và tại sao lại là 26? Cái số 26 này tượng trưng cho 26 chữ cái. Có nghĩa là ở đây có 26 ô, nó sẽ tượng trưng cho 26 chữ cái từ A, B, C, D cho tới M, N, cho tới Z. Vậy thì với mỗi giá trị của cái chữ cái ở trong cái array này sẽ là số lượng của cái chữ cái đó. Ở trong string S, để biểu diễn có 3 chữ A thì mình sẽ để số 3 ở đây. Có nghĩa là mình có 3 chữ A. Không có một chữ B nào thì mình sẽ để là không có một chữ B, không có một chữ C, không có một chữ D. Có một chữ M và một chữ N. Mình sẽ để số 1 ở đây. Không có chữ Z nào thì ở đây sẽ là số 0. Với mỗi chuỗi S và T thì mình sẽ biểu diễn dưới dạng array như vậy. Thì mình sẽ so sánh chúng với nhau. Nếu như hai cái array này bằng nhau thì chúng sẽ là anagram của nhau. Nếu như hai cái array này khác nhau thì chúng không phải là anagram của nhau. Mình sẽ đi qua lại ba cách giải một lần nữa. Ở đây mình có string S là BBAA và string T là BABA. Thì cách giải đầu tiên đó là mình dùng sorting. Mình sẽ sort S, rồi sẽ ra AABB, và mình sort T, rồi sẽ ra AABB. Hai chuỗi này giống nhau nên mình sẽ trả về là true. Cách thứ hai là mình dùng hash map. Mình sẽ xây dựng hash map của S là mình có A sẽ được map với lại số 2, mình sẽ có B map với lại có hai chữ B, và xây dựng hash map dành cho T. Thì ở T, A cũng có hai chữ A và B cũng có hai chữ B, và hai cái hash map này giống nhau nên chúng cũng là anagram của nhau. Cách thứ ba là mình sẽ dùng array. Mình sẽ thay đổi string T này một tí là B, A, B, C, C. Với chuỗi S, mình có một cái array như vậy. Với chuỗi T, mình cũng có một cái array có độ dài y chang là 26. Cái này dành cho S, và cái này dành cho T. Nó sẽ đều được đánh số thứ tự từ 0 đến 25. Và mình sẽ lấy A làm mốc nha. A, B, C, D tới Z. Và dưới này cũng vậy. A, B, C, D tới Z. Vậy thì mình set string S. Nó có hai chữ B và hai chữ A. Những cái chữ số còn lại đều sẽ là số 0. Ở chữ T có hai chữ B, một chữ A và hai chữ C. Những cái chữ khác còn lại đều không có chữ nào. Vậy thì hai cái array này nó không giống nhau. Ở đây số A nó không giống nhau, C nó không giống số lượng chữ cái, nên hai chữ cái này không phải là anagram của nhau. Bây giờ mình sẽ vô phần code nha. Ok, đầu tiên mình sẽ dùng sorting nha. Mình sẽ sort chuỗi S và sort chuỗi T. Nếu như hai thằng này bằng nhau, mình sẽ lưu nó vô một cái giá trị gọi là valid. Thì cái thằng valid này sẽ là một cái giá trị boolean. Nếu như mà hai thằng này bằng nhau thì valid sẽ là true, nếu như không bằng nhau thì sẽ là false. Thì mình sẽ trả về giá trị boolean của nó. Để gọn hơn thì thay vì mình sẽ loại bỏ cái biến valid này luôn. Ở đây mình thấy nếu như mà hai chữ cái có độ dài không bằng nhau
có nghĩa là số lượng của chúng không bằng nhau thì chắc chắn nó không phải là anagram. Thì mình sẽ có một cái câu điều kiện để check. Nếu như len S không bằng len T thì mình sẽ return false luôn. Mình đợi phải sort. Ở đây time complexity của nó sẽ là tùy do cái thuật toán sorting này. Thì ở trong Python, cái hàm sorting này nó có thời gian, có time complexity là n log n, và space complexity sẽ là O of n. Cách thứ hai mình sẽ dùng hash map. Đầu tiên mình sẽ check nếu như độ dài của hai chuỗi này không bằng nhau thì mình sẽ return false luôn. Đây mình sẽ có hai cái hash map cao S và cao T, sẽ là hai cái dictionary rộng. Như nãy mình nói, nó sẽ map cái char của từng cái ký tự ở trong cái chuỗi S và T này với lại số lượng của chúng. Mình sẽ đi qua từng chữ cái trong S và T đồng thời. Find range len S. Và mình sẽ với mỗi chữ cái trong S thì mình sẽ cộng 1. Tuy nhiên nếu như mình dùng một cái key mà không có ở trong S thì nó sẽ gây ra lỗi. Nên là thay vì mình viết như vậy, mình sẽ viết lại. Đó là mình sẽ lấy giá trị tại SI. Nhưng mà nếu như không có giá trị này thì mình sẽ trả về giá trị là số 0. Và mình cộng 1 lên, xong rồi mình gán lại tại cái vị trí key là SI. Mình cũng làm như thế cho T luôn. Bằng 1 cộng count tại T, mình sẽ lấy giá trị của T tại I. Còn nếu như không có cái key đó, mình sẽ trả về số 0. Và cuối cùng thì mình sẽ trả về nếu như hai cái S và T, hai cái hash map này nó giống nhau. Ok, nó chạy và không có lỗi gì hết. Ở đây mình có thể, thay vì mình dùng cái dictionary thì mình có thể dùng default dict. Default dict. Ở đây default dict có nghĩa là nó cũng là cái dictionary luôn, nhưng mà giá trị mặc định của nó sẽ là số 0. Tại vì mình truyền kiểu dữ liệu là int, có nghĩa là cái value của nó mặc định cho mọi key sẽ là số 0. Có nghĩa là ở đây mặc dù mình chưa insert một cái key nào, nhưng mà giá trị mặc định của nó sẽ là số 0, thì ở đây mình có thể cộng 1 lên, và mình cộng 1 lên mà không sợ bị lỗi. Mình chạy thử nhé. Ngoài ra trong cái Python này nó còn có một cái object rất là đặc biệt tên là counter. Thì nó sẽ build cái hash map như nãy giờ mình làm. Mình chỉ cần truyền cái chuỗi S và counter cái chuỗi T. Mình chỉ cần truyền hai cái chuỗi S và T vô cái hàm counter này, nó sẽ trả về cái default dict như là nãy giờ mình làm vậy. Và để gọn hơn thì mình chỉ cần mình có thể bỏ đi hai cái biến này và cách sử dụng hash map. Ở đây mình lộn, đó là T. Ok, mình sẽ submit thử nhé. Ok, nó pass được hết tất cả text case. Ở đây time complexity sẽ là O of n. Bởi vì chúng ta chỉ cần lặp qua từng chữ cái trong S hoặc là trong T để build cái hash map. Giống như hồi nãy chúng ta chỉ có một cái vòng for loop thôi, nên nó sẽ là O of n. Và ở đây space complexity của nó sẽ là không phải là O of n mà là O of 1. Để mình giải thích kỹ hơn. Có nghĩa là cái hash map này, cái dictionary này, nó chỉ có nhiều nhất là 26 chữ cái, 26 ô. Có nghĩa là dù n nó dài cỡ nào đi nữa, dù S hoặc T nó có nhiều chữ số nào đi nữa, thì cái space này nó cũng chỉ có 26 ô, nên nó chứa 26 ký tự. Mà 26 O of 26 mình có thể viết thành O of 1 hoặc là O of hoặc là constant. Cách cuối cùng là mình sẽ dùng array. Nếu như độ dài của hai chuỗi này không bằng nhau thì mình cũng sẽ return false. Mình sẽ có hai biến là count S và count T, nhưng mà nó không còn là cái dictionary nữa mà nó sẽ là cái array có 26, có độ dài là 26. Mình sẽ đi qua từng chữ cái ở trong S và T đồng thời. Find range len S. Tại chữ cái S I mình sẽ cộng thêm 1. Có nghĩa là khi mình
thấy chữ cái của si này mình sẽ cộng thêm 1. Nhưng mà cái si này đang là một cái ký tự, thì mình lại muốn chuyển thành index, thì mình sẽ lấy mã ASCII của cái si này, mình trừ đi mã cái số đó trong A, tại vì mình lấy A làm gốc mà. Nếu như ví dụ như si này nó bằng A thì hai cái ký tự này bằng nhau, nó sẽ trừ đi thành 0. Nếu như cái si bằng B thì cái mã ASCII của B hơn mã ASCII của A 1 đơn vị, thì chúng trừ đi sẽ bằng 1. Và tương tự như vậy cho các chữ cái sau. Mình cũng làm y chang như vậy cho chữ cái ở T. Lấy giá trị của T trừ cho cái điểm gốc ở A và mình cộng bằng 1. Và mình chỉ việc return nếu như mà hai cái array này nó giống nhau. Mình chạy thử. Ở đây time complexity của mình vẫn là O of n, tại vì mình có một vòng lặp qua các chữ cái ở trong S hoặc là T. Space complexity của mình cũng sẽ là O of 26, tại vì mình có 26 ô. Mình có thể viết thành O of 1 hoặc là constant. Nếu như các bạn có thắc mắc gì thì các bạn cứ comment bên dưới, mình sẽ đọc bình luận của các bạn. Cảm ơn các bạn đã xem.